Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa 80 triệu cho Phùng Thiệu Phong và để lại đứa con cho chồng cũ. Không phải vì cô không có tiền nuôi con, mà là vì gia đình chồng cũ có tài sản. Phải nói rằng Triệu Lệ Dĩnh rất sáng suốt sau khi ly hôn. Cô dùng 45 triệu để mua lại căn nhà sang trọng ở Bắc Kinh. Là một người mẹ, cô đã ném đứa con cho chồng cũ Phùng Thiệu Phong. Khi đối mặt với những câu hỏi từ giới truyền thông, cô đã khóc và nói rằng cô không đủ khả năng nuôi con. Trên thực tế, cô được xếp hạng thứ 4 trong danh sách của Forbes, không phải vì cô thực sự không thể nuôi con. Đó là bởi vì gia đình mẹ chồng cô là người có địa vị, có tài sản và mối quan hệ tốt hơn. Điều này đã giúp đứa trẻ có chỗ đứng trong tầng lớp tốt hơn. Vì vậy, tương lai của đứa trẻ được kỳ vọng sẽ tốt hơn, và vì tương lai của đứa trẻ, cô phải miễn cưỡng buông tay. Nhưng như vậy cũng không sao, ít nhất Triệu Lệ Dĩnh vẫn có cuộc sống riêng, có thể tìm lại hạnh phúc của mình. Dù sao thì Triệu Đức Âm vẫn rất tốt với Triệu Lệ Dĩnh ở một số phương diện. Dự tính sau này Triệu Lệ Dĩnh sẽ không phải lo lắng về việc không có phim để quay nữa. Từ sự thương hại của cộng đồng mạng đến cái mác, kẻ cặn bã, sự trở lại và tranh cãi của Triệu Lệ Dĩnh, sự trở lại của Phùng Thiệu Phong dựa vào sự tôn trọng. Đằng sau một cuộc hôn nhân giàu có là khoảng cách chết người giữa phụ nữ nông thôn và đàn ông giàu có. Trong cuộc chiến ly hôn này, không có người chiến thắng, chỉ có cái giá phải trả. Một cuộc hôn nhân, hai mạng sống. Đằng sau sự tôn trọng và vinh quang là những quy tắc sinh tồn tàn khốc nhất của ngành giải trí. Ngày 23 tháng 4 năm 2021, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đồng loạt nhấn nút gửi, ngay lập tức làm nổ tung máy chủ Weibo với thông báo ly hôn của họ. Ai mà ngờ được chỉ 4 năm sau, Triệu Lệ Dĩnh, từng là tâm điểm của sự đồng cảm trên mạng, lại bị gán cho cái mác, đồ cặn bã, trong khi chàng trai ăn chơi Phùng Thiệu Phong, chỉ dựa vào chữ, tôn nghiêm, lại trở lại. Cú ngoặt này còn ly kỳ hơn cả phim tình cảm. Chuyện gì đã xảy ra vậy? Khi họ ly hôn, cả mạng xã hội đều đồng cảm với cô ấy. Giờ nhìn lại, chúng ta mới nhận ra anh ấy mới là người chiến thắng thực sự. Bình luận này đã trở thành xu hướng tìm kiếm thịnh hành gần đây, hoàn toàn đảo ngược nhận thức của mọi người. Không một bí ẩn cảm xúc đằng sau hào quang của một ngôi sao hàng đầu. Từ một lời tuyên bố ngọt ngào đến sự sụp đổ nhân cách. Bạn còn nhớ sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh năm 2018 không? Weibo bị sập, máy chủ sập, cô bất ngờ chia sẻ giấy chứng nhận kết hôn, và người cô đi cùng lại là Phùng Thiệu Phong, một người đàn ông có lịch sử tình trường phong phú. Các fan nam đau lòng, và phần bình luận bùng nổ với những bình luận, Phùng Thiệu Phong thật kém duyên. Ưng Bảo bị lừa bởi lời ngon ngọt. Ai có thể ngờ cuộc hôn nhân này lại trở thành la sinh môn như ngày nay. Những manh mối đã hiện rõ sau đám cưới. Phùng Thiệu Phong, với vẻ bối rối, đã thú nhận trong một chương trình tạp kỹ. Tôi hỏi, em thực sự muốn cưới tôi sao? Hay em cảm thấy mình đủ lớn để ở bên tôi rồi mới cưới? Anh thậm chí còn tiết lộ rằng khi suy sụp, anh sẽ khóc, còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ im lặng nhìn. Cảnh tượng này thật đau lòng, một bên thì ủy mị, mong manh, một bên thì bình thản, xa cách, như một cuộc đụng độ giữa hai thế lực khổng lồ. Kể từ khi ly hôn, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh đã thăng hoa, với những bộ phim ăn khách như Gió thổi nửa mùa hạ và Điều 20, cô đã càn quét các giải thưởng Phi Thiên, Kim Ưng và Bách Hoa. Tháng 7 năm 2025, cô chính thức được công bố là người phát ngôn toàn cầu cho thương hiệu mỹ phẩm Givenchy, nữ diễn viên Trung Quốc đầu tiên nắm giữ danh hiệu này. Loại son môi cô làm gương mặt đại diện đã bán hết veo chỉ trong 3 giờ, và gương mặt châu Á trên màn ảnh New York Times đã chinh phục cả thế giới. Sự trở lại này thật đáng kinh ngạc. Cái mác, gái hư, từ đâu ra? Một vụ bê bối đã gây ra làn sóng phản ứng dữ dội trên mạng. Vào tháng 4 năm 2025, chuyện tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh với đạo diễn Triệu Đức Âm đã lan truyền chóng mặt. Cư dân mạng ngay lập tức phẫn nộ, cô ta là một người phụ nữ có quan hệ rộng rãi sao? Anh chàng này có chuyện tình cảm phức tạp. Người hâm mộ đã viết bằng máu để thúc giục cô chia tay, lo sợ danh tiếng của cô sẽ bị hủy hoại. Điều đáng kinh ngạc nhất là phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy thực sự đã quảng bá bộ phim mới của mình bằng một trang hẹn hò. Giữa lúc tranh cãi lên đến đỉnh điểm, anh thậm chí còn thốt lên câu em thật đẹp, làm bùng nổ một làn sóng phản đối dữ dội. Các phương tiện truyền thông chính thống đã đăng tải những bài viết chỉ trích cách quản lý cảm xúc của người nổi tiếng, khiến cộng đồng mạng xôn xao. Triệu Tiểu Đao,
điềm tĩnh và điềm đạm đã đi đâu mất rồi. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Anh ấy đã vắng bóng trên truyền thông kể từ khi ly hôn, mặc dù vẫn bị bắt gặp đưa các con đi siêu thị và ăn tối với bạn gái mới. Liệu tình yêu mới của anh có giống Triệu Lệ Dĩnh không? Cư dân mạng đùa rằng họ hợp nhất gu thẩm mỹ và thậm chí còn chúc phúc cho nhau. Cùng một mối quan hệ, nhưng cách đối xử lại khác biệt đến kinh ngạc, một sự tương phản thật tàn khốc. Sự thật đằng sau một cuộc hôn nhân rạn nứt, khoảng cách chết người giữa phụ nữ nông thôn và con trai nhà giàu. Việc khám phá hoàn cảnh của họ cho thấy cuộc hôn nhân này ngột ngạt đến mức nào. Triệu Lệ Dĩnh vươn lên từ vùng nông thôn Hà Bắc, từ nhân viên siêu thị trở thành ngôi sao, rồi quay lại đóng phim chỉ 28 ngày sau khi sinh con. Mẹ cô từng tức giận đáp trả, tôi đã không chạm vào chìa khóa nhà trong 6 tháng. Cô từng nói trong một cuộc phỏng vấn, nếu tôi tự hào, tôi sẽ không từ chối. Tôi phải thừa nhận điều đó. Tôi tự hào, và tôi tự hào. Thật tuyệt vời, tham vọng này vốn dĩ không hề khoan nhượng. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong là con trai duy nhất của một gia đình giàu có ở Thượng Hải, và đóng phim chỉ đơn thuần là một sở thích. Mẹ Phùng yêu cầu Triệu Lệ Dĩnh đổi họ thành Vương Phủ, rút lui khỏi ngành giải trí và sinh con mà không cần tổ chức đám cưới. Làm sao có thể giải quyết được tình thế tiến thoái lưỡng nan này giữa những đòi hỏi của sự nghiệp và nhu cầu về một người vợ, người mẹ tận tụy. 3 năm sau khi kết hôn, vẫn chưa có đám cưới, bức màn của một cuộc hôn nhân giàu có đã bị xé toạc. Ai là người chiến thắng cuối cùng? Một cuộc đấu tranh sinh tử giữa một nhân cách đáng kính và cái giá của sự nổi tiếng hàng đầu. Nhìn lại hoàn cảnh của họ hiện tại, đó là một bộ phim hiện thực huyền ảo. Phùng Thiệu Phong mất chồng nhưng lại giành được danh tiếng tốt. Anh im lặng 4 năm, được khen ngợi là người cha tốt khi đi mua sắm cùng con cái. Và ngay cả chuyện tình cảm trong quá khứ của anh cũng được tô vẽ là dám yêu và dám chịu trách nhiệm. Triệu Lệ Dĩnh, với khối tài sản dòng 4,2 tỷ nhân dân tệ, đang vướng vào làn sóng phẫn nộ từ dư luận ngay sau khi công bố hợp tác với Givenchy. Lịch sử phân biệt đối xử với Trung Quốc của thương hiệu này đã bị phanh phui. Các quảng cáo của cô bị chế giễu là mặt silicon, và bộ phim mới In the World của cô thất bại thảm hại vì rating. Vinh quang của anh bị che giấu bởi những hiểm họa tiềm ẩn. Thuở nhỏ, cô lớn lên tại một thị trấn nhỏ ở tỉnh Hà Bắc, hoàn cảnh gia đình khá bình dị. Không có hào quang của một ngôi sao hay sự hậu thuẫn từ gia đình, cô tự mình từng bước tiến lên. Ban đầu, cô chỉ là một sinh viên bình thường, tràn đầy sự tò mò và đam mê diễn xuất. Sau đó, cô bước chân vào ngành giải trí sau khi tham gia một cuộc thi tìm kiếm tài năng. Thành công ban đầu không đến ngay lập tức, nhưng cô đã phải đối mặt với vô số thử thách và khó khăn. Đôi khi vai diễn nhỏ, đôi khi kịch bản lại nhạt nhẽo, nhưng cô vẫn kiên trì, bền bỉ theo đuổi sự hoàn thiện bản thân. Dần dần, cô bắt đầu nhận được những vai diễn nổi bật hơn, và những tác phẩm đáng nhớ của cô tiếp tục xuất hiện. Dù vào vai một nữ hiệp sĩ trong phim cổ trang hay một người phụ nữ thành đạt trong phim hiện đại, sự tận tâm với diễn xuất của cô đều được thể hiện rõ ràng. Bên cạnh kỹ năng chuyên môn vững vàng, cô còn sở hữu một thái độ làm việc vô cùng nghiêm túc. Sự kiên trì và tập trung này đã giúp cô có được chỗ đứng vững chắc trong ngành công nghiệp đầy cạnh tranh và giành được đông đảo người hâm mộ. Trong cuộc sống riêng tư, Triệu Lệ Dĩnh không hề xa cách, ngược lại, cô ấy dễ gần và chân thành, thường xuyên chia sẻ những trải nghiệm cá nhân, điều này giúp mọi người gần gũi hơn. Sức hút tự nhiên này là yếu tố then chốt giúp cô nổi tiếng. Từ khởi đầu khiêm tốn đến một ngôi sao được công nhận trên toàn quốc, con đường của cô khá gập ghềnh, nhưng đó cũng là một câu chuyện hấp dẫn về sự nỗ lực và thành tựu. Đáng thương hơn nữa là bình luận của một cư dân mạng, trên đời này có hàng ngàn gái hư, nhưng đáng sợ nhất chính là thái độ mơ hồ của Triệu Lệ Dĩnh trong tình yêu. Từ mối quan hệ bí mật, mơ hồ của Trần Hiểu, đến cuộc hôn nhân chóng vánh, quyết đoán rồi ly hôn, cho đến màn ma thuật thao túng mối quan hệ của cô để quảng bá cho một bộ phim mới, câu chuyện tình cảm của cô vẫn còn là một ẩn số. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong lại rất minh bạch trong mọi mối quan hệ, khiến anh được mệnh danh là người chân thật. Khi Triệu Lệ Dĩnh hét lên, tôi sẽ tiếp tục chạy, từ bục trao giải Magnolia, và khi Phùng Thiệu Phong cõng con trai trên lưng đi mua đồ ăn vặt ở siêu thị, cuộc sống của họ đã trở nên song song. Một người chiến đấu trên đỉnh cao danh vọng, một người thong dong giữa thế giới pháo hoa tầm thường, làm sao có thể có chiến thắng tuyệt đối hay thất bại. Tất cả chỉ là vấn đề giá cả. Đáng chú ý nhất là,
Những cư dân mạng từng chế giễu Phùng Thiệu Phong là kẻ khoe khoang, giờ đây lại coi những giọt nước mắt của anh là một vinh dự cho chồng cũ. Trong khi đó, 54 bộ váy hot cơ chua mà Triệu Lệ Dĩnh dày công gây dựng và sự quảng bá toàn cầu cho Givenchy đã dễ dàng bị vấy bẩn bởi cái mác kẻ cặn bã. Chẳng phải bộ phim phi lý này chính là trò hề đen tối nhất của giới giải trí sao?